có hai cái hiện tượng ngược lại phải cắn sau, đó là chúng ta có thể làm chồi tuyệt đối hay là chúng ta làm chồi tương đối. Relative extrusion is easier compared to absolute extrusion. Rõ ràng là cái việc là làm chồi tương đối nó sẽ dễ thực hiện hơn là việc làm chồi tuyệt đối. So where possible, I'm going to ask you to always check the incisor angulation right at the start of treatment. If the incisors are proclined and there's an open bite, then your job will be easier if compared to one where the incisors are very upright. Như vậy nên là chúng ta nên lúc nào chúng ta cũng kiểm tra cái trục và răng cửa ban đầu trước khi điều trị như nào. Ví dụ như nếu chúng ta có cắn hở và cái răng cửa nó đã rất là ngả thì việc chúng ta tự răng cửa và sẽ dễ dàng thuận lợi hơn rất là nhiều so với cái trường hợp mà chúng ta có một răng cửa nó đang thẳng trục, chúng ta phải đánh tuyệt đối, làm chồi tuyệt đối. Skeletal open bites tend to have upright incisors which require absolute extrusion. Bên ca mà cắn hở do xương thì thường chúng ta sẽ có trục răng cửa nó đã thẳng rồi, chúng ta sẽ cần phải làm chồi tuyệt đối. So therefore, skeletal open bites are harder to treat compared to dental open bites. Chính vì vậy nên là cái ca cắn hở do xương thì nó sẽ khó điều trị hơn là cái ca cắn hở do răng. It's very common for you to see examples like this, whereby doctors will show you many cases of open bites being treated successfully with Invisalign. Ta sẽ thấy rất là nhiều trường hợp các bác sĩ khoe ra những cái ca mà cắn hở như thế này mà điều trị thành công bằng Invisalign. It works two ways. Number one, during Invisalign treatment, because of the plastic that we are using, which is about 1.5 millimeter thick, if you add the top and the bottom, it does create a slight intrusive effect on the posterior teeth. Cái điều trị đường cái này đều có hai cái thứ nhất là việc đeo máng, cái độ dày của máng mỗi máng nó 0,75 mm, hai máng 1,5 mm và cái độ dày mà khi mình bệnh nhân cắn lại tạo ra cái hiệu đánh các răng sau. But the main movement in terms of closing down the open bite is in the anterior teeth. I would say that the anterior teeth probably move approximately almost 3 times more. In other words, for every half millimeter of posterior intrusion that you do to close down the open bite, you're probably extruding the front by about 1 to 1.5 millimeters. Nhưng mà cái biện pháp chùi ở cái gọi là cái chuyển chủ yếu hơn để đóng cái cắn hở này vẫn là cái làm chùi và nhóm răng cửa. Theo thầy thường là cái làm chùi và nhóm răng cửa nó sẽ gấp 3 lần so với việc đánh đúng cái nhóm răng hàm, răng cối ấy. Thì nếu mà chúng ta đánh đúng nhóm răng cối khoảng 0,5 mm thì là chúng ta sẽ làm chùi và nhóm răng cửa khoảng 1,5 mm. So why am I telling you this is because it is very common for doctors, especially new doctors, to misunderstand. They think that Invisalign is very good at intruding posterior teeth, and therefore all that's on their mind is that they're thinking how to intrude posterior teeth in order to close down the open bite. Tại sao thầy lại nhấn mạnh cái này? Bởi vì là các bác sĩ mới rất là hay nghĩ rằng là Invisalign rất là mạnh đánh đúng, cho nên là khi mà có một cái cắn hở răng trước ấy, thì chỉ tập trung nghĩ là thế nào để đánh đúng cái nhóm răng sau mà thôi. The reality is it's always a combination of anterior extrusion and posterior intrusion. Nhưng mà thực tế là cái việc điều trị này nó phải là sự kết hợp của việc đánh đúng nhóm răng sau và việc làm trộn nhóm răng trước. And usually more extrusion rather than intrusion. Và thường là cái làm trộn nhóm răng trước thì nó sẽ nhiều hơn, nó sẽ đóng vai trò nhiều hơn nhóm răng sau. So therefore, if just say you're seeing an open bite case walk through the door, I'm going to ask you to be very selective. You are very likely to get a very positive experience if you have selected what we call a dental open bite. Nếu mà chúng ta gặp một cái cắn hở thì chúng ta nên cân nhắc lựa chọn, chúng ta sẽ dễ thành công hơn nếu mà chúng ta cái ca cắn hở của chúng ta là cái ca cắn hở do răng. And where you see the patient is high angle, has proclined incisors, and crowding at the same time, it is very likely that is going to be a 4 bicuspid extraction case. Và nếu chúng ta thấy một cái bệnh nhân mà góc mở này và các trục răng nó ngả và có cả chen trúc nữa thì khả năng rất là cao là cái ca này chúng ta sẽ điều trị nhiều mối răng cối nhỏ. Earlier, some doctors were asking me in class 2 cases, am I comfortable taking out first bicuspids or second bicuspids? I can tell you that I'm comfortable doing both.
Ban nãy thì có một bác sĩ hỏi là đối với những ca loại 2 ấy, thầy có thầy gọi là quan điểm của thầy có nhổ răng 4 hay là răng 5 hay không? Thầy nói là thầy cảm thấy đối với thầy cả hai điều rất là đơn giản đối với thầy. But having said that, when we take out second bicuspids, the ability to control movement becomes harder. Tuy nhiên là cái việc nếu chúng ta quyết định nhổ răng 5 ấy, thì cái việc kiểm soát cái việc vận chuyển nó sẽ khó một chút. Can we use it to bodily close spaces? Well, the short answer is yes, we can. Oops, where is the X-ray? Nếu mà bác sĩ hỏi thầy là khi mà nhổ răng 5 ấy, chúng ta có thể đóng khoảng từ chuyển đến từ răng không, thì câu trả lời là gọi là có. Can we use it to retract anterior teeth? Short answer is yes. Chúng ta có thể dùng cái khoảng nhổ đấy để kéo lùi những răng cửa không? Câu trả lời ngắn gọn cũng là có. So again, having said that, I just want to caution doctors that if you have to take out second premolars, in general, it is way harder to treat compared to taking out first premolars. So please be very, very careful, especially if you are planning to use it to correct midlines like this, big midlines. Thầy chỉ muốn nhắc lại chúng ta, một cái người mới bắt đầu việc chúng ta nhổ răng 5 á, nó sẽ khó kiểm soát hơn là chúng ta nhổ răng 4, đặc biệt trong những trường mà chúng ta muốn thay đổi chuyển cái đường giữa, điều chỉnh đường giữa nên là cái ví dụ chỉ. And this is almost a full unit canine correction. Đây gần như chúng ta sẽ chuyển của cái chúng ta điều trị cái sai lệch của răng nanh gần như cả bốn. Okay, so just like I say, can be done, but not easy. Tức là để nhổ răng 5 có thể làm được mà nó không dễ. Okay, so another technique that we use to correct midlines is what we call differential IPR. Nhắc đến việc người điều trị đường giữa thì một cái phương pháp khác của chúng ta điều trị đường giữa đó là chúng ta cắt kẽ nhưng mà không đều và kẽ lệch. Where we do one side more than the other, and the main reason is usually to correct midline or to compensate for Bolton discrepancy. Cái việc cắt kẽ lệch này tức là mình sẽ cắt kẽ một bên nhiều hơn bên còn lại và chủ yếu là để chỉnh cái đường giữa hoặc là khi mình có một cái bất cân xứng chỉ số Bolton. So other than that, I think when you do your case selection, because you'll be treating a variety of cases, always pay attention to this list. Ngoài những cái mà thầy vừa nói ra thì khi mà mình lựa chọn các ca mình nên lưu ý cái list của mình quanh cái ô đỏ ấy. In general, the clinical crowns are very important in aligner treatment because the crown is what the aligners catch onto. So if the crowns of the teeth are very short, it's a problem, it's a big problem, and it means that almost all your teeth will end up having to need attachments. Cái đầu tiên ấy là cái chiều dài của cái răng lâm sàng rất là quan trọng trong điều trị của máng, bởi vì cái máng nó di chuyển vào răng bằng cách là ôm cái răng đúng không ạ? Thì cái răng mà nó càng dài nó càng thuận lợi. Còn những cái răng mà nó rất là ngắn thì nó sẽ khó kiểm soát hơn và gần như là lúc đấy chúng ta sẽ đặt attachment ở tất cả các cái răng. So in general, posterior teeth, if they are more than 7 millimeters tall, and anterior teeth which are more than 10 millimeters tall, that's considered clinical crowns which are good. Vậy thế nào là một cái răng lâm sàng đủ dài tốt đấy? Nếu mà cái răng sau mà nó dài hơn 7 mm là cái chiều dài của cái răng trước là trên 10 mm thì được coi là cái răng lâm sàng đủ tốt. And I keep telling you this is because dental occlusions are way easier to treat than skeletal, although we're going to talk about it later. Và cái ôm 5 muốn nhấn mạnh chúng ta là những cái vấn đề mà do răng nó sẽ dễ điều trị hơn rất là nhiều so với những cái sai lệch mà do xương. At this point, if there are no questions, I'll move on to treatment of class 2 cases quickly. All right? Do you want to stop and answer the question? Is there a question? Yes. About sequential intrusions. Doctor asked in sequential intrusion, why do we intrude cutting first, but not the incisors first? The main reason why is because of where the attachments are. During treatment itself, when we want to intrude the anterior teeth, the anchorage is what we call vertical anchorage. Câu hỏi bác sĩ là trong cái đánh tuần tự tại sao bị đến răng ba trước, răng răng cửa trước thì thầy câu hỏi
câu trả lời của thầy ạ. Thứ nhất là khi mình đánh đúng cái nhóm răng cửa thì cái neo chặn của mình là cái neo chặn chiều dọc ạ. This vertical anchorage usually comes from an attachment on the four. Và cái neo chặn theo chiều dọc này thường nó là nằm ở cái attachment của răng 4 này. And you know that the aligner material is plastic. Và cái khay của chúng ta là nhựa đúng không? The further the point of action is, the more power you will lose. Càng xa cái chỗ này. I'm sorry, I don't get it. That means the further, that means because the anchorage is on the four, the nearer you get to the front teeth, the less intrusion power you have. Thì càng cái xa của chỗ neo chặn của chúng ta, cái lực để nó sẽ càng giảm đi. Tức là càng cái răng 1, răng 2, cái lực mà kiểm soát đánh đúng sẽ ít hơn răng 3. So imagine if just say anchorage is here, anchorage, and the point of application is here. This is very rigid. The plastic is still very short, and your ability to intrude the canine is more likely to happen compared to trying to intrude your incisors or your four incisors. Vậy nếu là cái neo chặn của chúng ta chính là cái attachment của răng 4 ấy, thì chúng ta tưởng tượng là chúng ta đặt lực đánh đúng cái răng 3 rất là sát với răng 4, cái nám nó sẽ vững chắc hơn. Chúng ta đánh thành công với răng 3 nó sẽ dễ hơn và chúng ta cố đánh đúng cái răng cửa, cái răng cửa khi mà cái neo chặn của chúng ta là răng 4. So imagine the situation where you start with the canines and the incisors in teeth bite. If just say you have intruded the canine first, then these two teeth is now anchored for you to intrude the incisors. Và sau khi mà chúng ta đánh đúng cái răng nanh thành công ấy, lúc này cả cái răng 4 và răng 3 sẽ đóng vai trò là cái neo chặn. Cố lên đóng là neo chặn để mình đánh đúng cái răng cửa. And when you're intruding the canine, only one tooth, which is the tooth number 4, which is your anchor. Khi mà chúng ta đánh đúng cái răng nanh thì chúng ta chỉ có một răng 4 là cái neo chặn của chúng ta. And the other thing is also numbers. When we are using only one tooth, which is the premolar as the anchor, and we try to intrude 4 incisors, it's not easy. It's 2 person trying to fight against 4 person. Cái vấn đề thứ hai là cái vấn đề số lượng của cái neo chặn này. Tưởng tượng như là nếu mình chọn đánh đúng răng cửa ở trước thì lúc đầu mình chỉ có cái răng 4 để mình neo chặn thôi, có 2 răng 4 mà mình phải chống lại 4 răng cửa, nó sẽ khó hơn. Whereas in situation B, I now have 4 teeth against 4 teeth. Còn nếu mà mình chọn đánh đúng răng nanh trước ấy, khi mình đánh đúng răng cửa mình có tận cả thằng răng nanh và thằng răng 4, răng 3, răng 4, tức là mình có 4 răng chống lại 4 răng, nó sẽ dễ hơn. So this is very common strategy that we use all the time. It is called divide and conquer. Cái này chắc là mình phải chia để chỉ phân chia là để mình xử lý. Alright. Any other questions? Mình còn có câu hỏi nào không? Yeah, questions in the chat box, I think. Sau khi răng 3 mình xong thì có bạn Doctor asked follow up this question. Doctor asked after we introduce the canine, should we put attachment of the canine to have the anchorage? Usually when I start off with attachments on the premolars and the canines already. Thì thầy câu hỏi của bác sĩ là sau khi mà răng 3 mình xong rồi mình có đặt attachment trên răng 3 để hỗ trợ đối răng cửa hay không? Thầy nói là thường nếu là thầy đặt luôn attachment răng 3 từ đầu. Because it is harder to place an attachment during treatment, sometimes it's not very accurate because your teeth may not move 100% like your treatment plan. Bởi vì theo thầy là đặt attachment trong quá trình điều trị nó sẽ khó hơn, bởi vì đôi khi là cái răng nó sẽ không di chuyển được chính xác 100% giống như là trên phiên check kế hoạch. Any other things? Còn có câu hỏi nào không ạ? What type of attachment would you want to make? Oh, in this case, it really depends on how much intrusion you are doing. Sometimes doctors will prefer to use conventional attachments. The most common one would be a horizontal attachment, roughly about 3 to 4 millimeters. And other times, doctors would prefer to use the optimized deep bite attachments. But the optimized deep bite attachments are only available on the premolars. For the canine, you use a horizontal attachment. Which bevel do you use?
if just say we use on the canine, I will not use, I will use the attachment for the main movement of the canine. So for example, if the canine actually needs to rotate, I may choose to use the optimized rotational attachment. Only in cases where the overbite is very, very big, for example, more than 100%, then I may use a horizontal attachment. And if I do that, I may choose one that's bevel or cruiser. But that's not always all the time, just that you know. Thì nói là với attachment khi mà mình hỗ trợ bắn sâu này thì sẽ có hai quan điểm. Một số người sẽ dùng các attachment truyền thống, và một số người sẽ chọn cái optimized device attachment của hãng ấy. Nhưng mà cái optimized device attachment thì các bạn lưu ý nó chỉ được đặt chỉ răng cố nhỏ thôi, răng nanh thì không được đặt. Còn đối với răng nanh ấy, thầy sẽ nói là tùy các cái chuyển động nào quan trọng của răng nanh thì sẽ cái attachment đó. Ví dụ như cái răng nanh cần phải xoay chẳng hạn, thầy sẽ để cái attachment giúp hỗ trợ xoay, và cái việc mà kiểm soát cái neo chặn chỉ là tác dụng phụ của attachment đó thôi. Còn chỉ trong cái trường hợp mà mình cần phải đánh núi rất là nhiều hoặc là cắn sâu rất là lớn ấy, có thể mình sẽ đặt một cái attachment trên răng nanh chỉ để phục vụ cho việc đánh núi. Thì lúc đó mình sẽ đặt một cái attachment chứng nhận bằng ngang, tức khoảng 3-4 mm và vát về phía rìa cắn, nhưng mà không phải lúc nào thì cũng đặt. Any other questions? Yes. Khi đánh một răng cửa có sợ một răng cửa bị chìa ra, các bạn kiểm soát điều đó bằng cách nào? Dr. One asked, when we intrude the anterior teeth, do we fear that the answer will be more focalized, and how do we control that? Yes, it's possible. So that's why you just say your teeth is proclined. Sometimes during the staging itself, as we retract, we will intrude. Okay, so and on top of that, we will usually talk. So talk, intrusion, and retraction at the same time. If just say there is no retraction, okay, if just say the tooth is upright and you're just doing intrusion alone, then there are a few things that you can use in Invisalign. The most important thing is to make sure that the force application passes through the center of resistance of the tooth. And the way to do that is to use pressure areas. Go ahead. Khi mà mình muốn kiểm soát cái việc răng cửa không bị ngã ra trong quá trình đánh núi, nếu trong trường hợp mình vừa phải kéo lùi vừa phải đánh núi thì có thể mình sẽ làm tất cả các chuyển động cùng một lúc, vừa kéo lùi vừa đánh núi và vừa kiểm soát thọ. Nhưng mà nếu trong cái trường hợp mà mình không cần phải kéo lùi, các cái răng mình chỉ phải đánh núi thôi và cái trục răng đã bị tường rồi ấy, cái điều quan trọng nhất là mình phải đảm bảo rằng cái lực đánh núi nó phải đi dọc theo cái trục của răng, đi qua cái tâm cản của răng ấy. Và ở Invisalign thì nó sẽ có một cái tính năng để nó giúp cho cái lực đánh núi nó chuyển được dọc theo cái trục của răng, đó là một tính năng gọi là pressure area. Another thing that you can do is to run light class 2 elastics. Một cái biện pháp khác mà mình có thể làm để cho bệnh nhân đeo trụ hạng 2 nhẹ. Because the class 2 will have a slight retraction element to prevent the incisors from proclining. Vì khi mà mình dùng trụ hạng 2 nó sẽ có một cái tác dụng, cái lực mà cản trở nó cái răng cửa nó không bị ngã ra. And the last thing that you can add is what we call a power ridge. And the power ridge will give you additional palatal root torque in case you're worried that the incisors will flare forward again. Cái khác mà chúng ta phải dùng là chúng ta phải thêm cái power ridge. Power ridge sẽ giúp tăng cái vỏ chân răng ở bên trong. Nếu trong trường hợp chúng ta ngại thân răng chúng ta bị xoáy ra. Most of the time, just the pressure area and the class 2 will be good enough. Đa số các trường hợp thì thầy thấy là dùng cái pressure area với lại cái trụ hạng 2 là để mình kiểm soát cái trục của răng không được đẹp. Any other questions? So doctor asked if you wanna intrude the lower incisor, will we use a class 3 elastic? Lower incisor, because it depends on the class 2 or class 3 case. If it's a class 3 case, then yes, we run class 3 elastics. But if it's a class 2 case or a class 1 case, most of the time you do not need to run class 3 because the lower incisor is smaller and the likelihood of it intruding absolutely is higher. Thầy nói là cái việc đeo nếu mà mình đánh nằm dưới mình phải đeo chung
nó thuộc vào càng là hạng 2, hạng 3 hay hạng 1. Nếu mà hạng nói chung hạng 3 ok, còn nếu mà hạng 2 hoặc 1 thì không cần, vì nó là cái răng cửa hàm dưới thì nó nhỏ và cái kiểm soát cái đánh răng cửa đến thì hàm dưới thì nó dễ hơn, và đa số các trường hợp là mình có thể đánh nối được tuyệt đối. And the other thing that you have is that sometimes you can have the ability to put in bike ramps. Và ngoài ra thì mình có thể dùng một cái tính năng khác để hỗ trợ cho đánh nối với nhóm răng cửa hàm dưới, đó là tính năng bike frame. And on top of that, you got the upper incisor, which usually prevent your lower incisor from moving forward too much. Ngoài ra thì cái bản răng cửa hàm trên nó cũng sẽ là một cái chặn để nó ngăn cho cái răng cửa hàm dưới nó không bị nhả ra quá nhiều. So the lower incisor is just like the upper will procline, but the ability to procline out a lot in class 2 and class 1 cases is limited by the upper incisors. Và vậy thì cái răng cửa hàm dưới nó cũng có cái nguy cơ nó bị nhả ra, để đối ví như là nguy cơ nó sẽ bị hạn chế bởi số lượng cái răng cửa hàm trên. Okay, anything else? Bác sĩ còn có câu hỏi nào? So for the moment, okay. Do you want to continue with class 2 or you want to take a break? Let's take a break. Okay. What time do you come back? 11:30 in Singapore. Alright, thank you. Mình suy expect là bây giờ mình học được trong hàng tháng mình sẽ nghỉ khoảng độ 15 phút, và mình 13 phút mình sẽ quay lại lúc 10:30 rồi Việt Nam học tiếp. Cảm ơn bác.